cúc huân chương là một loài hoa thân thảo có nguồn gốc từ Nam Phi. Hoa có màu sắc rực rỡ, chủ yếu là các tông màu như vàng, cam, đỏ và hồng, tạo nên một vẻ đẹp nổi bật. Cúc huân chương thường được trồng làm cây cảnh trang trí trong vườn, hoặc trồng dọc lối đi nhờ khả năng chịu nắng tốt và thích nghi với môi trường khô cằn. Loại hoa này ưa ánh sáng và phát triển mạnh trong điều kiện đất thoát nước tốt. Cây có hoa nở từ mùa xuân đến mùa thu, đặc biệt rực rỡ khi có nhiều nắng. Ngoài việc làm đẹp cảnh quan, cúc huân chương còn có tác dụng chống xói mòn đất nhờ hệ thống rễ sâu và phát triển nhanh. Với vẻ đẹp tươi sáng và khả năng sinh trưởng dễ dàng, cúc huân chương là sự lựa chọn phổ biến trong các khu vườn và không gian xanh đô thị.